Khi cái tĩnh của âm, tâm đạt đến cực hạn, nó sẽ hóa thành cái động của dương, tiểu trường. Kinh tiểu trường, hành trình trên cánh tay. Kinh tiểu trường, Đông y gọi đầy đủ là Thủ Thái Dương Tiểu Tràng Kinh. Dòng chảy của nó bắt đầu ngay tại điểm mà kinh tâm kết thúc, từ thiếu sung HT9 chuyển sang thiếu trạch SI1 ở đầu ngón tay út. Kinh tiểu trường có 19 huyệt, bắt đầu từ huyệt thiếu trạch SI1 ở đầu ngón tay út và kết thúc tại huyệt thính cung SI19 ở trước tai. Trên cánh tay, hành trình của kinh tiểu trường đi qua 8 huyệt đầu tiên, từ đầu ngón tay út cho tới khuỷu tay. Huyệt thiếu trạch SI1. Đây là điểm xuất phát của kinh tiểu trường. Thiếu trạch là cái tên mô tả một huyệt thuộc hành hỏa nhưng lại nằm ở nơi trũng như ao nước, đầm lầy, giống như một đốm lửa nhỏ bên bờ đầm lầy, nơi dòng khí của kinh tiểu trường bắt đầu xuất lộ từ sâu trong cơ thể ra ngoài bề mặt. Dù kinh tiểu trường thuộc hành hỏa, nhưng huyệt khởi đầu của nó, thiếu trạch, lại là huyệt tỉnh thuộc hành kim, một sự khởi đầu sắc bén và tinh khiết, giống như tia lửa đầu tiên vừa xuất hiện. Trong hệ thống ngũ du huyệt, các huyệt tỉnh ở đầu ngón tay thường có tác dụng rất mạnh trong cấp cứu và thanh nhiệt. Theo con mắt y học, huyệt thiếu trạch nằm ở giao điểm của gốc móng với cạnh trụ của móng, cách góc móng tay này khoảng 0,1 thốn về phía trụ, tức ở rìa ngoài bàn tay này. Đây, nó nằm ở đây. Nó nằm trên đường ranh giới giữa da mu bàn tay và da gan bàn tay. Nếu bấm nhẹ vào đây, ta sẽ thấy cảm giác hơi tê tê lan xuống đầu ngón tay. Theo con mắt võ thuật, huyệt thiếu trạch được xác định rất nhanh là nằm ngay sát rìa ngoài gốc móng ngón tay út. Nếu bấm mạnh vào sẽ gây cảm giác đau nhói. Trong Đông y, huyệt thiếu trạch có nhiều công dụng độc đáo trong sự phục hồi ý thức, như trong cấp cứu ngất xỉu, hôn mê, trong các phác đồ điều trị các tình trạng viêm sốt, trong điều trị phụ nữ sau sinh, tắc tia sữa, ít sữa, vân vân. Trong vận hành âm dương, huyệt thiếu trạch SI1 kết nối với huyệt thiếu sung HT9 của kinh tâm nằm ở bên đối diện của gốc móng tay đầu ngón út, là sự chuyển từ âm tận của kinh tâm sang dương sinh của kinh tiểu trường. Huyệt tiền cốc SI2. Từ thiếu trạch, dòng khí nhẹ nhàng men theo bờ bàn tay đi lên, chỉ một đoạn ngắn thôi, dòng khí đã gặp một thung lũng nhỏ phía trước. Đây chính là vị trí của huyệt tiền cốc SI2. Theo con mắt y học, tiền cốc có nghĩa là thung lũng phía trước và nó nằm ở phía trước một khớp xương. Trên thực tế, huyệt tiền cốc nằm ở mặt trụ của ngón út, sát mép xa khớp xương bàn tay thứ 5, nằm tại điểm giao nhau giữa thân và gốc của đốt xương gần của ngón út. Theo con mắt võ thuật, huyệt tiền cốc nằm trên đường ranh giới giữa da mu và da gan bàn tay, ngang với nếp gấp giữa ngón tay út với bàn tay như thế này. Nếu bấm vào đây tại chỗ lõm này sẽ rất đau. Huyệt tiền cốc là huyệt huỳnh thuộc hành thủy. Nó là huyệt then chốt trong việc thanh nhiệt, tiêu viêm, điều tiết chất lỏng và làm dịu thần kinh nhờ mối liên hệ tâm tiểu trường. Huyệt hậu khê SI3. Hậu khê có nghĩa là khe suối phía sau, từ thung lũng ở phía trước của huyệt tiền cốc, vượt qua cái gò cao của khớp bàn ngón út này là đến ngay vị trí của khe suối ở phía sau này. Đó chính là vị trí của huyệt hậu khê. Trong Đông y, huyệt hậu khê được xác định bằng cách sờ như thế này. Ngón tay trượt từ gần ra xa theo mép trụ của bàn tay, cho đến khi ngón tay sờ chạm dừng lại ở chỗ sát với khớp bàn ngón tay út. Đó chính là vị trí của huyệt hậu khê. Cách xác định nhanh thường được dùng trong võ thuật là huyệt hậu khê nằm ở đầu trụ của đường tâm đạo bàn tay, ngang ra rìa ngoài bàn tay như thế này.
Huyệt hậu khê là huyệt du thuộc hành mộc. Đặc biệt, huyệt hậu khê là một trong những huyệt quan trọng nhất của kinh tiểu trường, đồng thời cũng là huyệt chủ của đốc mạch. Nó là một trong bát mạch giao hội huyệt. Huyệt hậu khê kết nối với đốc mạch. Khi tác động vào huyệt hậu khê, không chỉ kinh tiểu trường được tác động, đốc mạch cũng được mở cửa để cho năng lượng được dẫn vào, rồi chạy dọc theo cột sống. Hậu khê cực kỳ tốt trong việc điều trị các chứng đau cột sống cổ và thắt lưng. Huyệt uyển cốt SI4. Huyệt uyển cốt SI4 là huyệt nguyên, là nguồn khí nguyên thủy của kinh tiểu trường, có tác dụng điều hòa toàn bộ kinh mạch và cơ quan tương ứng. Theo Đông y, uyển cốt với ca nghĩa rất trực quan là xương cổ tay, tuy nhiên nó không nằm trên cổ tay mà nằm trên cạnh bàn tay, tại vị trí trên đường ranh giới giữa da gan bàn tay với da mu bàn tay. Khi vuốt dọc theo xương bàn tay số 5 về phía cổ tay, điểm dừng ở khe xương chính là vị trí của huyệt uyển cốt. Trong võ thuật, huyệt uyển cốt được xác định nhanh là nằm trên đường ranh giới giữa da gan bàn tay với da mu bàn tay và trong chỗ lõm phía xa của nếp gấp cổ tay, khoảng chừng một thốn như thế này. Huyệt uyển cốt có nhiều tác dụng đặc biệt trong việc loại bỏ nhiệt ẩm, các chứng đau và đặc biệt là tí chứng, hội chứng tắc nghẽn đau đớn, thông kinh hoạt lạc và điều hòa can khí. Huyệt dương cốc SI5. Dương có nghĩa là mặt trời, là dương và phù hợp với vị trí chỉ mặt ngoài. Cốc có nghĩa là khe suối. Dương cốc có nghĩa là khe suối ở mặt ngoài của cổ tay. Theo con mắt giải phẫu học, huyệt dương cốc nằm ở đầu trụ của nếp gấp ngang trên mặt mu cổ tay, trong chỗ lõm giữa mỏm châm của xương trụ và xương tháp, tức xương ba. Theo con mắt võ thuật, huyệt dương cốc có thể hiện rõ trong khe xương mỗi khi gập cổ tay như thế này. Trên thực tế, chỉ cần đặt ngón tay trên mỏm châm trụ là xương nhô lên ở ngoài cổ tay này, đẩy nhẹ lên một chút, đầu ngón tay sẽ rơi vào một chỗ lõm, đó chính là vị trí của huyệt dương cốc SI5. Huyệt dương cốc là huyệt kinh thuộc hành hỏa, là bán huyệt, tức là huyệt hỏa trên kinh hỏa, nên nó có tác dụng thanh nhiệt cực mạnh, hạ sốt, trị viêm họng, sưng lợi, vân vân. Huyệt dương cốc có tác dụng mạnh trên cả thể chất và tinh thần, như thanh nhiệt, an thần, trị rối loạn cảm giác và giảm đau cơ xương. Huyệt dưỡng lão SI6. Dưỡng lão, một cái tên rất đẹp và ý nghĩa. Dưỡng là nuôi dưỡng, chăm sóc. Lão là người già, là tuổi tác. Đây là huyệt dưỡng già, chuyên trị các bệnh của người cao tuổi. Theo con mắt y học, huyệt dưỡng lão nằm ở mặt sau đầu dưới xương trụ, trong một khe xương ở phía bên quay của mỏm châm trụ, với lòng bàn tay hướng về phía ngực như thế này. Trong võ thuật, huyệt dưỡng lão được xác định nằm trên mặt ngoài cổ tay, trước nếp gấp ngoài cổ tay khoảng một thốn. Chỗ khi thì nhô cao, khi thì lõm xuống thấp, mỗi khi cổ tay xoay hướng lên trên hay xoay ngang ra ngoài như thế này. Huyệt dưỡng lão là huyệt khích, nơi khí huyết hội tụ sâu. Huyệt dưỡng lão có nhiều ứng dụng đặc biệt trong việc cải thiện thị lực, đặc biệt ở người cao tuổi, trị đau cấp tính, các cơn đau nhói dọc kinh tiểu trường, tác dụng toàn thân qua kết nối với kinh bàng quang cùng hệ thái dương, vân vân. Huyệt chi chính SI7. Chi có nghĩa là nhánh, chính có nghĩa là chính diện, chủ đạo. Chi chính là một cụm từ cho thấy đây là một nhánh rẽ từ đường kinh chính, nơi khí tách ra để đi vào sâu. Theo con mắt y học, huyệt chi chính nằm ở rãnh giữa bờ trước của xương trụ và cơ gấp cổ tay trụ, cách nếp gấp cổ tay, tức vị trí của huyệt dương cốc SI5, 5 thốn. Với con mắt của võ thuật, huyệt chi chính nằm ở tại vị trí
cách xa trung điểm giữa nếp gấp cổ tay với đầu mỏm khuỷu tay một thốn, trong khe giữa xương trụ và cơ như thế này. Cũng trong võ thuật, huyệt chi chính có thể xác định nhanh hơn nữa bằng cách ước chừng một chiều rộng của cả bàn tay như thế này. Huyệt chi chính là huyệt lạc kết nối kinh tiểu trường với kinh tâm thông qua quan hệ biểu lý. Huyệt lạc có tác dụng điều hòa mối quan hệ giữa hai kinh. Trong Đông y, huyệt chi chính có vai trò quan trọng trong điều hòa cả thể chất và tinh thần như an thần, định trí qua kết nối với kinh tâm, thông kinh hoạt lạc, trục phong nhiệt, trị mụn cóc, bệnh ngoài da và điều chỉnh khí nghịch, vân vân. Huyệt tiểu hải SI8 đi qua huyệt chi chính SI7 đến với đầu mỏm khuỷu tay chính là vị trí của huyệt tiểu hải SI8. Tiểu hải có nghĩa là biển nhỏ, nơi dòng sông sinh khí của kinh tiểu trường dồn đổ vào và tụ hội mạnh mẽ. Theo con mắt y học, huyệt tiểu hải nằm ở chỗ lõm giữa mỏm khuỷu tay và lồi cầu trong của xương cánh tay khi khuỷu tay hơi cong. Đây là mỏm khuỷu tay. Đây là lồi cầu trong của xương cánh tay và nằm ở giữa chúng trong cái chỗ lõm này chính là vị trí của huyệt tiểu hải SI8. Trong võ thuật, huyệt tiểu hải cũng có thể được nhận diện rất nhanh bằng mắt ở vị trí chỗ lõm nằm giữa hai cái u xương này. Cái u này là mỏm khuỷu tay, cái u này là nổi cầu trong của xương cánh tay và giữa hai cái u này là vị trí của huyệt tiểu hải. Huyệt tiểu hải thuộc hành thổ cũng là huyệt hợp của kinh tiểu trường. Trong hệ thống ngũ du huyệt, huyệt hợp có tác dụng điều hòa khí cơ ở tầng sâu, trị các bệnh về phủ tạng. Trong Đông y, huyệt tiểu hải có rất nhiều tác dụng quan trọng như thanh nhiệt ẩm, trị các chứng bệnh liên quan đến dây thần kinh trụ, trị các chứng đau cơ xương, tí chứng và an thần, định trí, vân vân. Trong võ thuật và dân gian, tiểu hải là huyệt cười, là điểm chạm dây thần kinh trụ. Khi va chạm vào đây, cảm giác tê điện sẽ chạy dọc xuống ngón út. Tiểu hải cũng là một huyệt thường là mục tiêu của các đòn, điểm, triệt hoặc cầm nã, khóa, vân vân. Như vậy, chúng ta vừa đi qua 8 điểm dừng đầu tiên trên hành trình của kinh tiểu trường. Dòng kinh bắt đầu từ thiếu trạch SI1 ở đầu ngoài ngón tay út, một huyệt tỉnh nhỏ bé giống như đốm lửa nhỏ bên bờ đầm lầy, nơi dòng khí của kinh vừa mới xuất lộ ra ngoài cơ thể. Từ đó, dòng khí men theo rìa ngoài ngón út, chỗ lõm xa sau đốt bàn ngón út để đến với tiền cốc SI2, huyệt huỳnh, một thung lũng nhỏ phía trước, vượt qua gò cao của khớp bàn ngón út đến chỗ lõm sát trước đốt bàn ngón út, ngang với đường tâm đạo của bàn tay là đến với huyệt hậu khê SI3, huyệt du, khe suối phía sau, nơi dòng chảy bắt đầu sâu và rõ hơn. Đi tiếp dọc theo hết xương bàn tay số 5, dòng kinh đến với uyển cốt SI4, huyệt nguyên, nguồn khí của toàn bộ kinh tiểu trường. Từ đây, hành trình vượt qua xương tháp, tức xương 3, tiến về cổ tay, đến dương cốc SI5, huyệt kinh, khe suối nằm dưới ánh dương, nơi mặt ngoài cổ tay. Chỉ cần vượt qua đầu xương trụ một chút, rồi đi vào phía trong của mặt ngoài cổ tay này cũng một chút, nơi khi nhô lên, khi lõm xuống, mỗi khi xoay cổ tay hướng lên trên hay ngang ra ngoài như thế này, chính là vị trí của huyệt dưỡng lão, huyệt khích, huyệt dưỡng già. Men theo bờ sau cẳng tay, trong khe giữa xương trụ với cơ gấp cổ tay trụ, cách xa trung điểm của đoạn xương cẳng tay này một thốn, dòng kinh tiếp tục đi tới chi chính SI7, huyệt lạc, nơi có nhánh rẽ kết nối với kinh tâm, và vẫn men theo mé sau của bắp cơ này, thẳng tới một điểm lõm nằm trong khe giữa hai mấu xương rất lớn là mỏm đầu xương cẳng tay, tức mỏm khuỷu tay, với lồi cầu trong của xương cánh tay như thế này, là nơi mà dòng chảy ấy dồn tụ lại ở tiểu hải, huyệt hợp, một cái biển nhỏ, nơi dòng sông sinh khí của kinh tiểu trường hội tụ và dồn đổ vào mạnh mẽ. Nhưng hành trình của kinh tiểu trường vẫn chưa dừng lại ở đây.